Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 226, ngay khi huyết vân địa chủ xuất hiện, nó liền khiến An Vĩnh Chi chủ sợ hãi, thân thể thậm chí run lên. Tiếp theo, La Phong phối hợp cùng huyết vân địa chủ để cùng An Vĩnh Chi chủ triển khai một trận đại chiến vô cùng căng thẳng. Cả huyết vân địa chủ và An Vĩnh Chi chủ đều là cường giả bậc 4, nhờ có sự gia trì từ lĩnh vực xung quanh mà có thể sánh ngang với bậc 5. Trong khi La Phong, dưới sự gia trì của lĩnh vực cũng đạt tới thực lực bậc 4. Nhận ra điều này, An Vĩnh Chi chủ thốt lên kinh ngạc nói: tên nhân loại La Phong này dưới sự gia trì của lĩnh vực không ngờ có chiến lực bậc 4. Dứt lời, An Vĩnh Chi chủ phải toàn lực chiến đấu. Mặc dù vậy, hắn bị hai người vây công thì cũng phải thua, bị đánh đến mức thân thể đau đớn. Tuy nhiên, phòng ngự của hắn cực kỳ mạnh, cho dù có đối đầu với vũ trụ tối cường giả cũng không đến mức thảm hại như thế này. Nhưng hiện tại, đối mặt với hai người vây đánh một mình, hắn hoàn toàn không có cơ hội thắng. Bởi vậy, hắn quyết định không dây dưa nữa. Gầm lên một tiếng thét, hắn quát lớn: nhân loại La Phong, tao tuyệt đối không bỏ qua cho mày. Thanh âm vừa dứt, chờ sau khi 9 giây của tuyệt chiêu ngự áo vũ trụ qua đi, An Vĩnh Chi chủ lập tức hóa thành lưu quang chạy trốn. Sau khi trở về, hắn liền lập tức truyền tin tức về mối quan hệ giữa La Phong và huyết vân địa chủ ra ngoài. Các thế lực trong vũ trụ nghi ngờ nghiêm trọng huyết vân địa chủ chính là một thành viên của nhân tộc, bởi vì hắn không chỉ luôn đeo mặt nạ mà còn chưa từng ra tay với người thuộc nhân tộc. Có một số tộc quần đã trực tiếp đến chất vấn nhân tộc. Theo như nguyên tắc mô tả, hỗn độn thành chủ và những người khác trả lời rất cứng rắn: La Phong kết bạn với ai, không ai có quyền quản. Chúng ta sẽ không hạn chế quyền tự do kết bạn giao bè của vũ trụ chi chủ bên mình. Hỗn độn thành chủ và những người khác tuy đối ngoại mạnh mẽ nhưng trong lòng đều rất kinh ngạc về chuyện của La Phong. Rất nhanh, họ đã hỏi La Phong về nguồn gốc của việc đó. Đáp lại, câu trả lời La Phong đưa cho họ rất đơn giản. Anh ấy chỉ khẽ cười nói: huyết vân địa chủ và ta quen biết ở thủy vực Khuynh Phong giới, ta và hắn rất hợp tính nhau, thế là cùng nhau phiêu bạt. Sau đó, La Phong lại lên kế hoạch để tiến vào màn sáng. Để cho an toàn, hắn để huyết vân địa chủ canh giữ ở bên ngoài. Tiếp theo, để tiến vào bên trong, La Phong chui vào trong tinh thần tháp. Cứ như thế, món đồ giống như mũi khoan kia từ từ đâm sâu vào tầng thứ 9. Vừa vào, bị công kích đánh trúng, La Phong cảm giác được uy năng của mũi vết đao đánh trúng trong màn sáng vượt xa gấp trăm lần, ngàn lần đòn tấn công mạnh nhất của tinh hà chi chủ, thậm chí còn mạnh hơn cả đòn công kích của vũ trụ tối cường giả. May mà La Phong có tinh thần tháp, nếu không hắn đã bị chôn vùi trong nháy mắt, giống như Toại Ngư chi chủ vậy. Bởi thế mà trong nháy mắt, La Phong ở trong tinh thần tháp mới có thể vượt qua tầng công kích đầu tiên như những lưỡi đao. Tiếp theo, hắn đến một khoảng không vô tận. Thế nhưng vừa chạm đến đây, La Phong bất ngờ gặp phải luồng xung kích tinh thần. Nhờ tinh thần tháp bản thân có tác dụng trấn thủ linh hồn nên hắn có thể dễ dàng cản lại. Tiếp theo là lúc La Phong đến vị trí cách đuôi cánh màu trắng 50 km. Hắn phát hiện trên đuôi cánh có 3 vết cào dữ tợn, giống như từng bị một món binh khí sắc bén chém qua. Bất ngờ, đang trong lúc La Phong nhìn ngắm đuôi cánh thì trước mắt, một lão già bất ngờ xuất hiện cười lớn. Người này chính là Bạch Sắc Vũ Dực Chi Linh với nụ cười lém lỉnh và huyền bí. Lão nhìn đuôi cánh của La Phong nói: ta không ngờ, vậy mà ta còn có bộ phận ở bên ngoài. Tiếp theo, sau một hồi trao đổi, lão mới nói với La Phong một chuyện bí mật. Theo lời lão, muốn khiến đuôi cánh trắng nhận chủ thì phải có 2 điều kiện. Một là phải có gen hoàn mỹ, 2 là nếu La Phong là vũ trụ tôn giả, ý chí phải sánh ngang vũ trụ chi chủ. Còn nếu là vũ trụ chi chủ thì ý chí phải sánh ngang vũ trụ tối cường giả. Lão không ngờ La Phong hoàn toàn phù hợp với yêu cầu lão đưa ra. Thế nhưng La Phong vẫn không cách nào khiến nó nhận chủ. La Phong đoán ra ông lão này đang lừa mình, thế là bắt đầu bế quan tu luyện nâng cao thực lực, hy vọng có thể khiến đuôi cánh trắng nhận chủ. Tu luyện suốt 1200 năm nhưng vẫn không đạt được yêu cầu. Trong thời gian này thì cô vũ dực của La Phong cũng sinh ra linh trí. La Phong thông qua nó mới biết được rằng hóa ra vũ trụ tôn giả phải đạt đến ý chí của vũ trụ tối cường giả thì mới có thể khiến nó nhận chủ. Hiện tại, ý chí của La Phong tuy đã đỉnh phong của vũ trụ chi chủ, nhưng từ vũ trụ chi chủ bước sang vũ trụ tối cường giả là một bước nhảy vọt mang tính bản chất. La Phong bây giờ còn cách ngưỡng cửa đó rất xa, thế là La Phong quay người rời đi. Giống như năm xưa, vô số cường giả của nguyên thủy vũ trụ không làm gì được tinh thần tháp. Hiện tại, La Phong cũng không làm gì được đuôi cánh trắng. Dù các cường giả khác có đến đây, La Phong cũng không sợ, bởi vì ngưỡng cửa nhận chủ quá cao, họ cũng chỉ có thể bỏ cuộc mà thôi. Chính vì điều này, La Phong quyết định sẽ tạm gác lại kế hoạch lấy đuôi cánh thứ 3 này, chờ sau khi bản thân đủ thực lực sẽ tới đây một lần nữa. Và liệu rằng tiếp theo, hành trình của La Phong sẽ có gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!